nhật đồ mù khệ Nhà nè sân nè khăn tê đó Vini tích khá bốc tùy gù Vini lý ra đồ mù đệ xe đồ đi Vini lý ra đồ mù đệ tăng gà đồ đi gà Chên chán chú cụ át thúc chá Tà đi lê lô lô mê leo bó xa lô À bát tên đệ su đệ khá miêu lý lê Xì mê Tà khá tiêm hà lê bê À cháu miêu miêu cháu À bát tên đà À biết tên hà lê Xì nành đá bó Hộp bì nó Nhật xóa phía xin Biên nhật đồ mù khê đệ Vini tích khá bốc đồ đi hà À nà đồ nè tích tù bà Bê nát Bê yamá gá mà Ê đi Vini tích khá bốc đồ đi gù Chú phiết chén ngá Phiết xí chén ngá Bê phiết chén ngá Mà xoan này gù Bê tù rì bê xoan này Cái thênh khen đệ Hộp bì nó Cái thênh khen đệ Tăng ngá đồ rì Cái thênh tình gán lưu thang quyền yá đệ Tà khá mà đuôi cháu Cái thênh khen quyền mà yá cháu là Ê đi mì mì đồ lưu thang lại đệ Cái thênh tình gán của cháu tiêu ý đó Tăng ngá đồ rì cái thênh khen quyền mà yá là Cái thênh khen quyền yá chén đi hù đó cháu cháu Nhà nè sân nè khăn tê đó tích khá bốc rì thế gà Tích khá bốc Tà chô bốc À bát mà tên bê nè Lòng chú miền lê bê À bát mà tên bê nè Ngá lạ tay tay Yán đồ mιά Chán chán đà đà nè Nì quyên Yá chá rì Ê ra bà tù cháu lê Đàn nà bê tát rì Lưu đán lại đệ Cái thênh tình gán của cháu tiêu bì Tăng ngá đồ mιά Khán giá quyên yá rì Chú xí hóa rì bê phiết Hộp bì nó Cô nào ưu dên Đéa sá biểu khê rì Bê sát đu nè yá yu đu Sô ra xí Hộp bì nó Đàn nà bê tát rì Mì mì đồ á lông hà Đà nà khu đồ cao mù yé Chú xí hóa của ná lê lúc Đà nà biểu chá rà bê Hộp đêm mà là Mà tí lộ biểu rà miếu Mà hộp bù Mà biểu bê Mà tí bê nè biểu rè bố cụ đi thế mà Đéo mà Mà bà bào Đà nà yé Chú Tu nè thay tàn nè Chú tu á tu Xí bì đà Đóng đi phiết xế Mà đóng đi phiết xế Lô chân đi phiết xế Mà lô chân đi phiết xế Tu nè thay tàn nè Chú xí hóa Tần nè Chú bì bà bê Hộp bì nó Nà lê bê Phiết xí lộ mẹ yá nành đệ Bê phiết lộ mẹ yá nành đệ Bê biên mā gā mà lê bê Bê phiết Bố yàn mà xoan nành đệ À nà zet nè Đu đệ Nhật xóa phía xin Biên nhật đồ mù khê đệ Vini tích khá bốc đồ đuôi gù Đi cái thênh tình gán lưu đán chén đi hù đó Cháu gù mì bì đó Cái thênh khen quyền yá đệ Hàn đồ mιά gà Bê phiết bánh quyền À nà miếu Yá xị mà đoá hù lá Yá xị đoá chá đệ Yá xị đoá chá đệ Bê phiết chén miếu đó mà hô hú bộ Vini đó à yá Cái thênh khen chén sù đệ hù gù Bí lù chén đi hù đó cháu cháu Đi À chô đu ngā bā gù Yá xị chá chén bê Phiết đệ Hộp bì Đéa nà bì tát rì Tăng ngā đồ rì Chán đà chén gù Yết xong bê lại chén đi Mì mì đồ bê sát mù tà khu bê mà hô là Hộp đệ nó Tà kê rò mì mì đồ yé chán đà mù ατ Thê bì rò mà xin giá nê rò Ê đi chán đà mù à Yá mà bê Hộp bì nó Vini đồ nè anh nì thanh chén chán Tà thênh tông bì rò nì giá rè Tăng ngā đồ rì Đi Vini tích khá bốc đồ rì Ngā lạတိုင်းတိုင်းbộ Tà bóng la bia nịတိုင်းTà bóng la bia nịတိုင်းđệ thị gù Đi Tích khá bốc đồ rì gù Tà đi lê lù lù bê phiết phiết À cháu miêu miêu cháu Mà chên bê nè Nì mị mê xô yin À bát mà tên đó Hộp bì nó Vini lý giá đồ mù chá đệ Xia đồ tăng ngā đồ rì sô ra gā đồ Khu lù á nị tình yá bì Yá đồ nhá lê bê Tà rô rì Đi Vini tích khá bốc rì gù Mà chô mà bọc mà béo mà chá áo Sao sọc chá rà Đà mà đá bê phiết đi Sao sọc thênh tinh yên nè À cháu miêu miêu cháu Tà đi lê lù bì rò Mà biểu chén bê nê khê mì mê xô yin Mì mì rò lưu thang đệ Cái thênh tình gán gù Cháu tiêu bì phiết bò la đệ Đi á nị tình đuôi cháu À bát tình đuôi là Mà tình đồ hù Mà tình đồ hù Đéa nà bê tát rì bê gà rò Chú xí hóa bê yé bê mιά Yá mê xô ra gù Xí xí xá rò jī rì Tà mā rò jī rì lê bê Hó piā đoá bê bì phiết lù Đi nị lưu thang đệ Cụ đồ cao mù đi Bê lù lưu đà nà miếu lê
မိမိကြည်ညိုလေးစားတဲ့တန်ဃာတော်အရှင်မြတ်တပါးတစ်ပါးကိုရွေးချယ်ပြီးလှူဒန်းတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုမျိုးလားတန်ဂတ္တဒေမလို့ခေါ်တဲ့တန်ဃာကိုလှူဒန်းတဲ့လှူဒါနမျိုးလားဒီနေ့မိမိတို့အားလုံးတန်ဂတ္တဒေမလို့မလှူခဲ့ဘူးလားကထိန်သင်္ကန်းသည်တပါးတူတပါးသေးကိုလှူဒန်းတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုမျိုးမဟုတ်ဘူးသူသည်တန်ဃာတုကိုကိုစားပြုပြီးလှူဒန်းတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုခုကထိန်နဲ့ပတ်သက်မိမိတို့သိရမယ့်အချက်ကလေးတွေရှိတယ်ကထိန်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်မိမိတို့နားလည်ပြီနော်ဒီကထိန်သည်ဘယ်လိုလူဒါနမျိုးဖြစ်တယ်လဲဆိုတာလည်းမိမိတို့နားလည်ပြီနောက်တစ်ခုတစ်နှစ်မှာကထိန်သင်္ကန်းကိုဘယ်နှကြိမ်ဘယ်နှခါများမိမိတို့လှူဒန်းခွင့်ရှိပါသလဲဟုတ်ပြီဦးဇင်းတို့ဘယ်လအတွင်းမှာမိမိတို့လှူဒန်းခွင့်ရှိတယ်လဲတည်င်းကျုပ်လပြည့်နေ့ကနေသဇောင်မုံလပြည့်နေ့အထိကာလထဲမှာတလအတွင်းမှာမိမိတို့လှူဒန်းခွင့်ရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ဘယ်နှကြိမ်ပဲလှူဒန်းလို့ရကျောင်းတိုင်းတစ်ခုမှာတစ်ကြိမ်ပဲလှူဒန်းလို့ရမှာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တရားနာပြည့်တတ်တွေကထိန်ရဲ့အတိတ်ပဲမိမိတို့နားလည်ပြီကထိန်သင်္ကန်းဆိုတာတန်ဃာကိုလှူတဲ့ဒါနဆိုတာလည်းမိမိတို့နားလည်ပြီပြီးတဲ့အခါမှာတစ်နှစ်မှာတစ်ကြိမ်သာလျှင်လှူဒန်းခွင့်ရတယ်ကုသိုလ်ကောင်းမှုဆိုတာလည်းမိမိတို့နားလည်ပြီဟုတ်ပြီနော်ဒီတရားနာပြည့်တတ်တွေ